một dự án mà không thế chấp và chủ đầu tư cũng không sử dụng đòn bẩy kinh tế. Chính vì thế khi mà đủ tiêu chuẩn bàn giao thì những chủ nhân trong tương lai có thể sử dụng những giấy tờ pháp lý này để làm sổ đỏ. Đấy, một điểm cộng rất lớn mà chắc hẳn là mọi người rất quan tâm. Hello, xin chào tất cả quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Nhà Ép. Và ngay bây giờ thì anh em mình đang có mặt ở trên trục đường Tố Hữu tại quận Hà Đông. Mà nếu như Quỳnh và mọi người chưa biết thì có thể nói mình là một người được lớn lên và trưởng thành quận Hà Đông, đi học từ cấp 1, cấp 2, cấp 3 này. Và chính vì một cái quãng thời gian mà sinh sống ở tại Hà Đông lâu như vậy cho nên là cứ mỗi lần trở về Hà Đông á là cảm xúc của mình lại dạt dào lắm mọi người ạ. Mình thấy là Hà Đông, được chứng kiến Hà Đông phát triển từng ngày và phát triển rất là nhanh. Và như Quỳnh biết không, là dạo gần đây thì bạn bè của anh ở Hà Đông có nhắc đến rất nhiều về dự án The Tram của chủ đầu tư An Hưng. À, dự án này em biết anh ạ. Dự án The Tram này thì sẽ nằm giữa ngã tư Phan Kế Toại với cả Nguyễn Thanh Bình đúng không anh? Đúng rồi. Bên cạnh đó thì còn nằm giữa kết nối hai tuyến đường vành đai 3 và vành đai 3,5 nữa. Mà theo em biết thì vành đai 3,5 sắp tới sẽ được khởi công tại cầu Ngọc Hồi. Đúng rồi. Đấy, bên cạnh việc có thể dễ dàng kết nối với các quận trong nội thành thì còn dễ có thể kết nối với các tỉnh lân cận. Đúng rồi. Ví dụ như là Hưng Yên nữa. Đúng rồi. Vậy thì nếu như Quỳnh đã biết nhiều thông tin như vậy về dự án The Tram của chủ đầu tư An Hưng rồi thì tại sao trong chương trình ngày hôm nay chúng mình lại không dẫn các khán giả của Nhà Ép, đặc biệt là những ai mà đang có nhu cầu tìm căn hộ mới ở tại quận Hà Đông, được biết thêm thông tin chi tiết hơn về dự án The Tram của chủ đầu tư An Hưng nhỉ? Ngay bây giờ, đi thôi! Nói về tiện ích của The Tram trong bán kính 5 đến 10 km ở đây, có rất nhiều bệnh viện lớn như Bệnh viện 103, Viện Nhi Mới, Vinmec, trường học công lập lẫn quốc tế, công viên lớn như Thiên Văn Học, Thiên đường Bảo Sơn, đường xá thì kết nối thuận tiện gần vành đai 3 và 3,5. Ở trước mặt sảnh vào là khuôn viên cảnh quan, vui chơi giải trí theo phong cách châu Âu, đi dạo và hóng gió ở đây cũng rất thú vị. Sảnh đón tiếp thì rất sang trọng và thanh lịch, như vào sảnh khách sạn 5 sao. Tầng 3 có bố trí khu vực vui chơi của trẻ em, có chỗ đọc sách hoặc xem phim và bóng đá. Trên tầng 4 có khu vườn Lily Garden, cũng rất tuyệt vời. Khu này kết nối cư dân Hai Tháp, trẻ em xuống đây chơi trò chơi ngoài trời, vừa an toàn và mát mẻ. Một điểm nhấn là hệ thống hầm gửi xe cực kỳ tối ưu. 3 tầng hầm 1 cao 4,8m, hầm 2 và hầm 3 cao 3,2m. Thay vì đầu tư bể bơi để dễ bán, chủ đầu tư đã quyết định xây dựng ngay một trường học trong dự án. Đó là một sự cân nhắc rất nhân văn. Nếu như trường hợp mà tòa nhà xảy ra sự cố thì đây chính là cứu cánh của tất cả những thành viên ở trong gia đình. Tại căn bếp này ấy, chủ đầu tư còn bàn giao thêm một cái máy rửa bát bán âm đấy anh Duy ạ. Đấy, máy rửa bát cực kỳ hiện đại. Quay trở lại quãng thời gian sinh viên hay là học cấp 3 thì chắc chắn là chết mê chết mệt với căn phòng này mất như Quỳnh. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau tham quan những căn hộ mẫu tại The Tram của chủ đầu tư An Hưng. Và theo đánh giá ban đầu của mình thì đây là một căn hộ mẫu có thiết kế thực sự rất là đẹp. Và cũng theo tìm hiểu của mình thì khi mà mọi người nhận bàn giao những căn hộ này thì sẽ được chủ đầu tư bàn giao những thiết bị cơ bản, trần, tường, sàn đi kèm những thiết bị vệ sinh rất là cao cấp. Có một điểm nhấn khá đáng chú ý ở ngay khu vực cửa ra vào, đó chính là chiếc cửa có tính năng chống cháy cũng như là chống khói. Đây là hai cái tính năng rất là quan trọng nếu như trường hợp mà xảy ra sự cố ấy, thì đây chính là cứu cánh của tất cả những thành viên ở trong gia đình. Đây là một cái trang bị rất là quan trọng của chủ đầu tư dành cho những cư dân ở tại The Tram. Ở đây thì mọi người nhìn thấy là các căn hộ thì sẽ đều được trang bị khóa cửa thông minh, có thể mở khóa bằng rất là nhiều những cái chức năng khác nhau. Đấy, và ngay khi bước vào phần sảnh này của căn hộ thì mọi người sẽ thấy được là chủ đầu tư cũng có bày ở trên bàn những cái brochure để mà mọi người có thể tìm hiểu kỹ càng hơn thông tin về dự án. Và ở phía bên này thậm chí là còn có cả những giấy tờ liên quan tới pháp lý của dự án, điều mà rất hiếm gặp ở những dự án mới mở án. Như Quỳnh cũng chia sẻ với mọi người một chút thì đây chính là một dự án mà không thế chấp
và chủ đầu tư cũng không sử dụng đòn bẩy kinh tế. Chính vì thế khi mà đủ tiêu chuẩn bàn giao thì những chủ nhân trong tương lai có thể sử dụng những giấy tờ pháp lý này để làm sổ đỏ. Đấy, một điểm cộng rất lớn mà chắc hẳn là mọi người rất quan tâm. Và như Quỳnh cũng chia sẻ một chút về chủ đầu tư thì đây chính là công ty cổ phần đầu tư đô thị An Hưng với rất nhiều dự án nổi bật. Và trong đó thì chúng ta phải kể đến đó chính là khu đô thị mới An Hưng. Và nếu như ai mà đang quan tâm đến The Charm thì mọi người hoàn toàn có thể yên tâm về tính pháp lý cũng như là tiềm lực của chủ đầu tư nha. Quay trở lại với căn hộ mẫu ngày hôm nay chúng ta thì đây là một căn hộ mẫu có diện tích là 95,1 m², diện tích sử dụng đó nhá. Và được chia thành 3 phòng ngủ với những không gian rất là rộng rãi. Và khi mà anh đến đây nói chuyện với chủ đầu tư và cũng như là tham quan những cái không gian mà họ đang xây dựng ấy, thì mới thấy là chủ đầu tư rất kỹ trong việc là lựa chọn vật liệu xây dựng cũng như là phân chia layout của những căn hộ ở đây. Do vậy là khi mà chúng ta bước vào bên trong căn hộ này thì cái layout của nó cũng được bố trí rất là hợp lý. Layout chính là cái yếu tố then chốt ở trong mỗi căn hộ nếu như mọi người lựa chọn. Bởi vì nếu như chúng ta mà có layout ban đầu của chủ đầu tư bàn giao mà hợp lý ấy, thì về mình bố trí không gian ở bên trong nó mới dễ dàng và thuận tiện. Đấy thì đây như mọi người đang thấy, ngay phần sảnh ra vào thì ở đây sẽ là khu vực bàn ăn và có một kệ tủ trưng bày ở phía đằng sau. Và ở ngay cái không gian ở bên cạnh nó rất là thông thoáng thôi thì chính là phòng khách của căn hộ ngày hôm nay. Đồng ý với anh Duy là em cũng rất thích không gian phòng khách này, rộng rãi, bố trí khoa học hợp lý. Chính vì thế gia chủ có thể lựa chọn một bộ sofa có thể lớn như thế này đúng không ạ? Đúng rồi. Mặc dù là có điều hòa âm trần rồi nhưng mà độ cao thì cũng rất là hợp lý, là lên tới 2,7 m lận. Độ cao rất là lý tưởng đúng không? Và cái việc mà trang bị điều hòa âm trần như là trang bị cơ bản cho các căn hộ ở đây thì cũng cho thấy được là chủ đầu tư rất là quan tâm tới khách hàng của mình. Bởi vì nếu như mà có điều hòa âm trần ấy, thì nhìn nó vừa cao cấp vừa tiện nghi hơn là cái điều hòa nếu như mà mình treo ở đây nó sẽ phá vỡ cái thiết kế ở bên trong căn hộ đi đúng không? Vâng. Và bên cạnh đó thì tất cả điều hòa âm trần ở trong khu vực của căn hộ này ấy, thì chỉ kết nối với một cục nóng thôi anh Duy ạ. Đấy, chính ở bên ngoài ban công đúng không? Rồi, bên ngoài lô nó ra sẽ không có chiếm quá nhiều diện tích của lô ra. Đấy. Và nếu như vào những ngày đẹp trời thì chúng ta hoàn toàn có thể mở cái tấm rèm này ra để nhìn ra cái khoảng view ở bên ngoài. Và cũng theo quan sát của mình ấy thì cái lan can ở đây cũng được chủ đầu tư làm rất là kỹ với chiều cao an toàn. Đấy, nếu mà nhà mình mà có trẻ con thì cũng hoàn toàn yên tâm. Và chia sẻ với mọi người nữa nhá, là tại căn hộ này thì còn có tới 2 khu vực lô ra. Đấy, chính vì thế gia chủ có thể thoải mái để máy giặt, máy sấy hoặc là treo quần áo. Thế thì bây giờ anh em mình lại đi tham quan tiếp đi nhỉ? Vâng. Rồi. Khi mà bước vào trong căn hộ này ấy, thì cái điểm đầu tiên mà mình đánh giá rất cao ở trong cách bố trí layout của chủ đầu tư ấy, là các cái không gian sinh hoạt chung sẽ được bố trí liên thông với nhau và nó rất là thông thoáng, không có vách ngăn, cho nên là chúng ta di chuyển ở trong những khu vực này nó rất là dễ dàng. Đây chính là một cái phòng vệ sinh đầu tiên ở trong căn hộ ngày hôm nay, nhưng mà lát nữa thì mình mới vào đấy để mình review. Bây giờ mình cứ rẽ sang khu bếp trước đi. Thì đây chính là khu bếp ở trong cái căn hộ này này. Bếp thì được ngăn cách với những cái không gian sinh hoạt chung bên ngoài bằng cái vách ngăn mềm này, nó rất là tinh tế. Bếp thì được đặt ở một vị trí mà rất là dễ dàng kết nối với những cái không gian khác như là bàn ăn hay là lối đi vào ở trong căn hộ này. Ngoài ra thì cái khu bếp này ấy, cái điểm lợi hại nhất của nó là nó có view cũng như là cửa sổ để nếu như mà chúng ta nấu nướng ấy là có thể mở cái cánh cửa này ra. Do vậy là cái không khí gây mùi khó chịu nó có thể là bay ra bên ngoài và giúp cho căn hộ lúc nào cũng thông thoáng. Đó. Và đây như mọi người thấy thì đây chính là toàn bộ khu bếp này. Bếp thì sẽ được chủ đầu tư bàn giao toàn bộ cái phần tủ bếp nhá. Và có một chi tiết cũng rất đáng chú ý nữa là cái hệ tủ bếp này được xếp theo kiểu module ấy. Cho nên nếu như mà khi mọi người chuyển về đây mà muốn dịch chuyển khu bếp đi thì cũng có thể tháo cái tủ này ra tận dụng lại chứ không bỏ đi, không phí, không lãng phí. Và theo em biết thì tại căn bếp này ấy, chủ đầu tư còn bàn giao thêm một cái máy rửa bát bán âm đấy anh Duy ạ. Đấy, máy rửa bát cực kỳ hiện đại. Đấy, mọi người thấy không? Rất là VIP luôn. Mà theo cái khảo sát của anh ấy thì máy rửa bát bán âm này nó có giá đắt gần gấp đôi so với những máy rửa bát thông thường. Đấy. Mà không chỉ có máy rửa bát đâu nhá, tất cả các thiết bị ở nhà bếp này thì đều sử dụng hết là hàng cao cấp hết anh ạ. Bồn rửa cũng được thiết kế âm ở dưới mặt bàn bếp như thế này thì nó cũng giúp cho khi mà chúng ta thao tác nấu nướng và lau chùi dọn dẹp ở trong này nó cũng sẽ diễn ra dễ dàng hơn. Đấy. Và chia sẻ với mọi người luôn nhá, không chỉ có bàn giao mỗi là cái tủ bếp đâu thì bên trong này phụ kiện bếp đúng không? Giá để chén bát hoặc là xoong nồi thì cũng được bàn giao luôn. Wow, quá chu đáo nhỉ.
Đối với khu vực phòng tắm thì sẽ có đầy đủ tiêu chuẩn bàn giao của chủ đầu tư như là bồn tắm đứng này, bồn vệ sinh, khu vực lavabo. Ở khu vực lavabo này thì sẽ có một chiếc gương cực kỳ sáng đi kèm với dải đèn LED nhìn vừa đẹp mắt vừa sang trọng. Và như Quỳnh thấy ở phía bên này là sẽ có một ổ điện chờ mọi người ạ. Ở cái này thì cực kỳ tiện lợi nhá. Ví dụ như mọi người muốn thay đổi và nâng cấp cái bồn cầu vệ sinh của chúng ta lên bàn cầu thông minh chẳng hạn, thì có thể dễ dàng sử dụng cái ổ điện chờ này mà không cần phải đục đẽo hay là đấu điện. Và đây chính là lối hành lang để dẫn chúng ta tới với 3 phòng ngủ ở trong căn hộ ngày hôm nay. Và mình đánh giá rất cao thiết kế này bởi vì sao? Bởi vì khi mà đi qua cái hành lang này để tiếp cận vào 3 phòng ngủ ấy, thì nó giống như là một cái bước đệm giữa những cái không gian sinh hoạt riêng và những không gian sinh hoạt chung ở trong căn hộ này nó sẽ tách rời nhau ra, không làm ảnh hưởng đến nhau. Những không gian sinh hoạt riêng tư hơn như là phòng ngủ thì cần cái sự yên tĩnh, đúng không ạ? Thì nó có một cái khoảng cách nhất định với cả những không gian sinh hoạt chung ở bên ngoài rồi. Một cái vách trang trí, và cái vách này thì khi mà mọi người về nhận nhà thì có thể hoàn thiện theo ý mình. Ở đây ví dụ như anh chẳng hạn thì có thể anh sẽ bố trí một chiếc tủ rượu ở đây cũng được. Như em thì em làm gì? Chẳng hạn như em thì em rất là thích tranh, hoặc là những cái chậu hoa đẹp mắt đấy, thì em sẽ treo tranh ở đây và đi kèm với những chậu hoa mà em tự cắm. Đúng rồi. Và cũng phải chia sẻ thật với Như Quỳnh ấy, là mặc dù anh cũng là gần như là người Hà Đông ấy, thế nhưng mà khi mà đến với The Charm thì cũng rất là bất ngờ. Bởi vì sao? Tại sao mà ở Hà Đông lại có một dự án mà người ta hoàn thiện đẹp như thế này? Khi mà mọi người về căn hộ này có cảm giác như là căn hộ nghỉ dưỡng. Còn đây chính là cái lô gia phụ thứ hai mà lúc nãy Như Quỳnh có nhắc đến này. Ở ngoài cái không gian lô gia này, ngoài cái chức năng là chúng ta có thể để máy giặt, máy sấy, dàn phơi, thì nó còn đóng vai trò như là một cái khe gió để cho khi mà chúng ta mở cánh cửa này ra thôi là cái bầu không khí tươi nó có thể ùa vào trong ngôi nhà, và nó giúp cho không khí ở trong nhà lưu thông và giúp cho cái không gian ở trong nhà nó thoải mái và dễ chịu hơn nhiều. Đây, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau ngó qua phòng ngủ master. Không biết là có những ai mà đã trở thành khách hàng của The Charm rồi, mọi người có thể điểm danh ở phía dưới được không? Và chúng mình gợi ý luôn nha, nếu như mọi người mua nhà ở đây rồi ấy, mà có những căn 3 ngủ diện tích tương đương như này thì nên tham khảo cái thiết kế này luôn. Vì chủ đầu tư cũng phải đã chọn rất nhiều đơn vị thiết kế thì mới có một đơn vị đủ chuyên môn để mà làm nên cái căn hộ mẫu này. Và mọi người chỉ cần copy nguyên cái căn hộ mẫu này về thì mình cũng đã có một căn hộ rất là lý tưởng để mà sinh sống rồi, phải không? Ngay cửa ra vào nó sẽ làm cái lối giao thông rất là rộng này. Ở đây sẽ có bàn làm việc kết hợp bàn trang điểm, gương điện này. Đấy, vách ở đằng sau cũng được trang trí rất đẹp. Phía bên cạnh sẽ là tủ quần áo rất gọn. Và ở đây chính là khu vực giường ngủ. Giường ngủ thì phải nói là vẫn có cái kích thước rất là rộng rãi thoải mái. Nhưng cái ưu điểm của nó ấy, đó chính là phòng nào cũng sẽ có cửa sổ để chúng ta đón được ánh sáng cũng như là không khí tươi ở bên ngoài vào. Và tất nhiên rồi, phòng ngủ master của chúng ta thì sẽ có một phòng vệ sinh khép kín nằm ở bên trong này. Ở khu vực phòng vệ sinh khép kín này thì cũng đủ tiêu chuẩn bàn giao giống như khu vực phòng vệ sinh ở phía bên ngoài mà Như Quỳnh vừa mới giới thiệu. Sẽ có bồn tắm đứng này, bồn cầu này, khu vực lavabo và một chiếc gương rất là to. Toàn bộ khu vực nhà vệ sinh này thì sẽ được lát gạch hoàn toàn để tạo được sự đồng nhất và dễ dàng hơn trong việc lau chùi vệ sinh. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem phòng ngủ phụ còn lại ở trong căn hộ này nha. Tuy là phòng ngủ phụ thôi nhưng mà cũng được ưu ái với tận 2 cửa sổ, 2 mặt thoáng rất lợi hại, phải không ạ? Nếu mà nói về cái sự thông thoáng thì căn hộ này có thừa mọi người ạ. Ngoài ra nhá, thì ở đây chủ đầu tư cũng gợi ý cho chúng ta một cái thiết kế phòng ngủ phụ rất là hay. Thường phòng ngủ phụ mọi người sẽ dành cho khách hoặc là cho con của gia chủ, phải không ạ? Thì đây chính là phòng ngủ mà có cái thiết kế anh nghĩ là nó tối ưu được cái không gian ở bên trong. Ví dụ như phòng này nó sẽ có thể là nó sẽ hơi nhỏ hơn phòng ngủ master một chút thì chúng ta sẽ phải đẩy cái giường ngủ lên cao, và ở dưới chúng ta sẽ có rất nhiều ngăn kéo để chứa đồ trái mùa. Đây cũng là những cái chi tiết rất là tinh tế mà chủ đầu tư gợi ý dành cho mọi người. Ngoài ra thì ở trong phòng ngủ này mọi người cũng sẽ thấy là có rất nhiều tủ, có bàn làm việc trang điểm, có tủ quần áo. Đúng lại là không thiếu thứ gì cả. Không biết là cái phòng ngủ còn lại thì như thế nào nhỉ? Thực ra để mà nói thì chủ đầu tư của The Charm luôn luôn muốn tạo ra cái sự bất ngờ cho mọi người, phải không? Thì khi mà chúng ta vào bên trong căn hộ này nó cũng vậy. Mình cứ nghĩ đây sẽ là một phòng ngủ phụ thứ 3 ở trong căn hộ ngày hôm nay. Tuy nhiên thì không. Chủ đầu tư lại có tiếp tục một sự gợi ý nữa dành cho mọi người. Nếu như mà chúng ta không sử dụng hết phòng ngủ, hoặc là do cái nhu cầu đặc biệt mình cần phải làm việc hay là cần phải đọc sách ở nhà ấy, thì có thể biến tấu một phòng ngủ còn lại trở thành một không gian phòng làm việc rất là rộng, rất là thông thoáng như thế này. Và mình có một cái gợi ý nho nhỏ nữa nhé, là nếu như mà mình vẫn cứ muốn nó vừa là phòng làm việc vừa là phòng ngủ ấy, thì ở đằng sau này mọi người về sau có thể làm một cái chiếc giường thông minh, có thể gập xuống
như thế này. Đấy, trong trường hợp mà cần thiết thì mình vẫn có một cái phòng ngủ, và nếu như không sử dụng đến thì nó vẫn là phòng làm việc. Vâng. Và như em có tham khảo thì hoặc là chúng ta có thể sử dụng một cái sofa bed anh Duy ạ. Sofa bed ở đây đúng không? Vâng, để thì mà cũng rất là tiện lợi. nếu như trong trường hợp mà nhà có khách đến ấy mà không muốn nghỉ ở ngoài thì vẫn có thể sử dụng cái phòng này như một phòng ngủ. Vừa rồi thì Như Quỳnh đã được tham quan trải nghiệm một căn hộ rộng 95m² với 3 phòng ngủ với layout cực kỳ đẹp mắt rồi. Vậy thì không biết là với những ai có nhu cầu ít hơn thì như thế nào anh Duy nhỉ? Chắc chắn rồi, ở tại The Charm của chủ đầu tư An Hưng thì sẽ có rất nhiều những cái dòng sản phẩm đa dạng để mọi người lựa chọn. Và có một câu chuyện vui khi mà anh trao đổi với các anh chị tư vấn bán hàng ở đây ấy, thì mọi người có ví von là căn nào ở đây cũng giống như là căn hoa hậu ấy. Căn vừa rồi mọi người xem là căn hoa hậu đúng không? Thì ngay bây giờ Tiến Duy sẽ dẫn mọi người cũng như là Như Quỳnh sang xem một căn 2 ngủ cũng được thiết kế chuẩn hoa hậu luôn nhá. Đi thôi. Để di chuyển giữa các căn hộ ở tại The Charm thì tất nhiên rồi chúng ta sẽ được lưu thông ở trong một cái khu vực hành lang có chiều rộng rất lý tưởng lên đến khoảng 1m8. Và cũng theo thông tin anh tìm hiểu được ấy, thì sau này toàn bộ cái phần sàn gỗ sẽ được ốp bằng gạch cao cấp, cho nên là cái hành lang này nó sẽ còn đẹp hơn nữa nha. Và ở phần thang máy ấy, thì sẽ được bố trí riêng một trục. Do vậy là sẽ không có căn hộ nào gối đầu vào thang máy và sẽ chịu ảnh hưởng bởi thang máy cả. Vâng, và có thêm một thiết kế cực kỳ tinh tế nữa anh Duy ạ. Đó chính là về phần phòng rác thì sẽ được thiết kế là thang rác với cửa là 2 lớp này, sẽ chống cháy và ngăn mùi, cực kỳ tuyệt vời. Và ngay bây giờ thì chúng ta đang có mặt ở bên trong căn hộ mẫu có 2 phòng ngủ diện tích sử dụng khoảng 76,5m² của The Charm. Tuy là căn 2 ngủ thôi nhưng mà có thiết kế hợp lý và cũng có thiết kế đẹp không kém căn hộ kia như Quỳnh ạ. Vâng, và bước vào đây thì em cũng đã hiểu lý do tại sao anh Duy lại bảo là bất kỳ căn hộ nào ở đây cũng có thể trở thành căn hộ hoa hậu rồi anh ạ. Bởi vì là chỉ với 2 phòng ngủ diện tích sẽ nhỏ hơn một chút nhưng mà layout bố trí vẫn rất khoa học, hợp lý, đẹp mắt này, lại còn giữ được sự thông thoáng nữa. Chưa kể đây là còn là căn góc nữa cơ đấy. Quỳnh ạ. Và em nghĩ là nếu mà các khách hàng đang quan tâm mà không chốt là sẽ hết luôn. Tuy là nói đùa thôi nhưng mà vẫn có ý thật đấy nha mọi người nhá. Nếu như mọi người mà không nhanh tay đến đây để mà chốt sớm ấy thì những căn đẹp như thế này thường sẽ hết rất là sớm. Vâng, đúng rồi ạ. Quay trở lại với căn hộ ngày hôm nay thì như mọi người thấy là cái thiết kế nó cũng vẫn tương tự như là căn hộ ở bên kia. Tuy nhiên thì mình đánh giá là cái thiết kế này nó sẽ trẻ trung hơn. Và căn hộ này nó cũng sẽ có diện tích nhỏ hơn căn hộ bên kia một chút. Cho nên là chủ đầu tư cũng có gợi ý chúng ta là làm trần gương như thế này. Thì khi mà làm trần gương như này ấy, nó cũng sẽ giúp cho không gian ở trong nhà có cảm giác như là rộng rãi hơn. Và ở đây chính là khu vực bàn ăn này, được thiết kế liên thông với khu vực phòng khách ở phía bên này. Thôi thì những cái thiết bị hay là những cái thiết kế ở trong này thì mọi người có thể xem ở trên video để mọi người có thể là áp dụng vào trong căn hộ tương lai nhé. Nhưng mà cái điều rất hay mà chúng tôi muốn nhắc đến cho mọi người ở trong căn hộ ngày hôm nay, đó chính là căn hộ này thì có trang bị lô ra side by side. Side by side là sao ạ? Đây. Thế là sẽ khác với cả căn hộ 3 phòng ngủ kia đúng không? Đúng rồi, thậm chí còn lợi hại hơn cả căn 3 ngủ kia ở chỗ là lô ra này chúng ta còn có thể thông với cả những không gian khác ở trong căn hộ ngày hôm nay. Mình đi thử nhé. Vâng, có nghĩa là vẫn giữ được sự thông thoáng mà vẫn tối ưu được không gian sử dụng. Chính xác em ạ. Đây, mời em. Hello. Hóa ra khu vực ban công side by side chính là như thế này anh Duy ạ. Chúng ta có thể dễ dàng đi từ phòng khách sang phòng bếp luôn. Và phải nói là phòng bếp này cũng được thiết kế rất là ổn. Và nếu như mà lúc chúng ta nấu nướng ấy thì có thể mở ra để nó thông thoáng hơn. Và nhà nào mà kỹ hơn nhá thì hoàn toàn có thể bố trí thêm cả một cái lớp cửa ở đây nữa, thì gọi là cách ly tuyệt đối khu bếp với cả khu bên ngoài luôn. Cho nên là chúng ta có thể thoải mái chế biến, thoải mái nấu nướng ở trong khu vực này mà không sợ ảnh hưởng đến những cái không gian khác ở trong nhà. Và cũng giống như là căn hộ ở bên kia chúng tôi vừa giới thiệu, thì ở trong căn này toàn bộ cái phần tủ bếp này hay là phụ kiện tủ bếp ở dưới hay là những cái thiết bị bếp cũng sẽ được chủ đầu tư bán ra cho mọi người, nên là mọi người vẫn cứ yên tâm nhé. Như mọi người có thể thấy thì cũng giống như thiết kế ở căn 3 phòng ngủ phía bên kia thì toàn bộ không gian sinh hoạt riêng này sẽ dồn hết vào một bên để đảm bảo được sự riêng tư và yên tĩnh. Và trong khu vực phòng vệ sinh này thì cũng sẽ đầy đủ các công năng sử dụng cho gia chủ. Đúng rồi. Và đây chính là nơi mà 2 phòng ngủ của chúng ta sẽ xuất hiện. Đây là phòng ngủ phụ. Nếu như mình quay trở lại quãng thời gian sinh viên hay là học cấp 3 thì chắc chắn là sẽ chết mệt với căn phòng này mất như Quỳnh ạ. Còn đối với em thì bây giờ em thấy rất là hot với những công việc như là nhà sáng tạo nội dung này hoặc là livestream chẳng hạn. Mà với một phòng mà đầy đủ tiện nghi, đẹp mắt cũng như là độ thông thoáng như thế này thì chắc chắn là sẽ giúp chúng ta có nhiều ý tưởng hay hơn. Đây là một căn góc, do vậy là phòng ngủ nào cũng sẽ có cửa sổ để đón ánh nắng cũng như là không khí tự nhiên ở bên ngoài vào. Còn đây chính là phòng ngủ master ở trong căn hộ này nha mọi người. Và phải nói là phòng ngủ master này được thiết kế chuẩn sách giáo khoa luôn. Chúng ta sẽ có một phòng vệ sinh khép kín ở bên này. Phía bên này sẽ là tủ quần áo cánh kính.
Và bên cạnh đó thì căn phòng ngủ này còn có một đặc quyền rất là lớn, cũng giống như phòng ngủ phụ ở căn 3 ngủ bên kia anh Duy ạ. Là đây. sẽ có 2 ô cửa sổ cực kỳ lớn như thế này. Hai mặt thoáng. Vâng, rồi. đúng rồi. Và ngoài ra như mọi người thấy ấy, là khi mà chúng ta đứng ở đây nhìn ra bên ngoài thì nó giống như kiểu là đang lạc ở một góc phố nào ở châu Âu vậy, đúng không? Tuy là ở Hà Đông thôi nhưng mà rất là đẹp. Và vừa rồi là toàn bộ thông tin từ tổng quan cho đến chi tiết nhất tại dự án The Charm của chủ đầu tư An Hưng tại Hà Đông. Không biết là sau khi mà tham quan dự án ngày hôm nay của chúng ta xong thì Như Quỳnh thấy sao về dự án này? Em thấy đây là một dự án rất đáng để mọi người cân nhắc. Và nếu như mà em có điều kiện thì em cũng sẽ để tâm đến dự án này anh Duy ạ. Bởi vì là pháp lý vững vàng này, tiện ích thì đầy đủ, có rất là nhiều căn hộ để mọi người có thể thoải mái lựa chọn. Và bên cạnh đó thì giá mua tính tới thời điểm hiện tại này thì cũng rất hợp lý. Đúng rồi, và mình nghĩ rằng đây sẽ là một sự lựa chọn rất là tốt cho những ai đang quan tâm tới căn hộ tại Hà Đông, phải không ạ? Và nhà thì rất cảm ơn mọi người ngày hôm nay đã bớt một chút thời gian quan tâm theo dõi chương trình của chúng tôi. Trong thời gian tới chúng ta sẽ gặp lại nhau với rất nhiều chương trình hay và đặc sắc. Trong thời gian chờ đợi nhớ đăng ký để ủng hộ kênh này em mình nhé. Còn bây giờ vẫn như thường lệ, xin chào, cảm ơn và hẹn gặp lại.